Nếu bạn là fan của những bộ phim viễn tưởng, thì du hành thời gian có lẽ là một cụm từ khá quen thuộc. Sẽ ra sao nếu bạn có sức mạnh để có thể tua nhanh, làm chậm, co giãn thời gian theo yêu thích của mình, giống như xem một bộ phim. Và xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Ở video này, chúng ta sẽ cùng phân tích cách làm chủ thời gian thông qua tựa game Katana Zero. Phát triển bởi ASCII Shop và phát hành bởi Devolver Digital, ra mắt trên Steam vào 18 tháng 4 năm 2019, là một tựa game indie 2D với đồ họa pixel đi kèm phong cách chơi hành động chặt chém. Katana Zero trở nên độc đáo và thu hút dựa vào những nhiệm vụ mang độ khó thách thức sự khéo léo và tính toán của người chơi. Đồng thời, trò chơi còn mở ra một cốt truyện đúng chuẩn phim hành động, và người chơi có thể lựa chọn những đoạn hội thoại để khiến câu chuyện trở nên đa dạng. Trong Katana Zero, bạn vào vai một sát thủ tên là Zero, có sức mạnh điều khiển thời gian. Điều này khiến anh không chỉ có khả năng cơ bản như làm chậm thời gian, mà còn có thể nhìn thấu tương lai và thay đổi thực tại. Điều đáng nói là ngay từ đầu, Zero đã bị mất trí nhớ, khiến anh không nhớ được quá khứ của mình. Mở đầu trong khu công nghiệp tại thành phố New Mecha, Zero đang thực hiện nhiệm vụ giải cứu một nhà khoa học đang bị giam giữ tại đây. Sau khi vượt qua đám lính canh, Zero đã tìm thấy nhà khoa học, nhưng khi bước ra khỏi phòng giam không lâu thì ông ta đã bị giết bởi một tên người Nga. Sau nhiệm vụ, Zero trở về nhà và nghỉ ngơi. Trong giấc mơ, anh nhìn thấy một đứa trẻ và hai bóng đèn bí ẩn. Hôm sau, Zero đến chỗ bác sĩ tâm lý. Đây cũng chính là người giao nhiệm vụ của tổ chức mà Zero đang làm việc. Họ nói chuyện về những ác mộng mà Zero đã gặp. Bác sĩ tâm lý sau đó đã tiêm cho Zero một loại thuốc, đồng thời giao cho anh nhiệm vụ sát thủ tiếp theo. Nhiệm vụ lần này, Zero phải giết một tỷ phú tên là George Rowe, người thành lập New Mecha, đồng thời là đối tượng tình nghi của những hoạt động buôn bán nguyên liệu và dược phẩm thời chiến. Hướng đến khách sạn Moondower và giải danh một cosplayer để tra trộn vào tòa nhà. Zero đã bị phát hiện và một trong những tên vệ sĩ đã trốn thoát. Điểm đặc biệt là tên này gọi Zero là The Dragon. Sau khi giết toàn bộ vệ sĩ và lên được tầng thượng của tòa nhà, Zero đã gặp George. Hắn có vẻ rất bình tĩnh và nhận thức được việc mình sắp bị giết. Trong cuộc nói chuyện, George Rowe có đề cập rằng hắn đã gây ra rất nhiều lỗi lầm trong chiến tranh, và Zero không phải là người duy nhất sở hữu sức mạnh điều khiển thời gian. George từ chối chấp nhận sự đau đớn của cái chết dưới tay Zero, nên đã nhảy khỏi lan can của tòa nhà để tự sát. Nhiệm vụ thành công, Zero trở về nhà nghỉ ngơi. Trong lúc đi trên hành lang phòng trọ, một cô bé đã va vào Zero và vấp ngã. Anh biết được rằng cô bé là người sống kế bên phòng trọ của mình. Tối đó, Zero tiếp tục gặp cơn ác mộng cũ, nhưng lúc này nó rõ ràng hơn một chút. Anh thấy một ông tiến sĩ bước vào và nói với anh điều gì đó, và đột nhiên một bóng đen từ phía sau bắn chết tiến sĩ và bắn ca anh. Trở lại với bác sĩ tâm lý, Zero tiếp tục kể về cơn ác mộng mà anh vừa gặp phải. Bác sĩ khuyên anh rằng những cơn ác mộng chỉ là hậu quả do chấn thương tâm lý từ thời chiến tranh trong quá khứ. Thứ duy nhất liên kết với quá khứ của anh chính là tấm huy chương mà anh luôn giữ bên mình. Zero còn kể thêm về cuộc gặp gỡ với cô bé hàng xóm. Bác sĩ đã khuyên Zero rằng cách tốt nhất để giữ an toàn cho anh và những người khác là anh phải im lặng và không nảy sinh bất kỳ mối quan hệ nào trừ công việc. Và như thường lệ, bác sĩ tiêm cho Zero một mũi thuốc và tài liệu về nhiệm vụ sát thủ tiếp theo. Nhiệm vụ lần này là ám sát một DJ tên là Electrohead, một DJ nổi tiếng đồng thời là người điều hành những vụ buôn bán thuốc phiện trong những hộp đêm. Một lưu ý đặc biệt cho nhiệm vụ này chính là không được nói chuyện với Electrohead. Zero lên đường đến câu lạc bộ Neon, trà trộn vào đám đông và tiến đến đường hầm dẫn tới phòng của Electrohead. Khi bước vào, hắn bất ngờ ngã xuống và van xin Zero rằng sẽ chia cho anh một phần thuốc mà hắn vừa lấy được nếu anh để hắn sống. Chưa kịp làm gì thì một viên đạn từ bên ngoài găm thẳng vào đầu Electrohead. Nhiệm vụ hoàn thành và trở về nhà, Zero bắt gặp cô bé hàng xóm đang chơi trước cửa nhà mình. Cô bé yêu cầu anh đưa món đồ chơi khủng long xanh và khẳng định rằng nó ở trong phòng của Zero, do đặc điểm của hai món đồ chơi này là sẽ phát sáng khi ở gần nhau. Zero đồng ý cho cô bé vào nhà, và dưới chiếc ghế sofa quả thật có một món đồ chơi khủng long xanh. Cô bé quyết định cho Zero mượn con khủng long xanh và rời khỏi căn hộ. Zero nghỉ ngơi, chìm dần vào giấc ngủ khi trên TV đang thông báo về cái chết bất ngờ của DJ Electrohead. Trở lại với bác sĩ tâm lý, Zero đã bị khiển trách vì vi phạm yêu cầu mà tổ chức giao cho anh, rằng không được nói chuyện với Electrohead. Trong cuộc nói chuyện, bác sĩ đã khẳng định rằng khả năng kiếm thuật và sự nhạy bén trong chiến đấu của Zero là kết quả của bao năm rèn luyện trong quá khứ, nhưng sức mạnh điều khiển thời gian là hiệu ứng của thuốc. Đó là lý do tại sao tổ chức cần Zero tiêu diệt những kẻ sở hữu hoặc chế tạo loại thuốc này. Zero nhận một mũi thuốc như thường lệ và tài liệu dẫn đến nhiệm vụ sát thủ tiếp theo. Nhiệm vụ lần này yêu cầu Zero phải lẻn vào một nhà tù để giết một chính trị gia biến chất, ngồi tù do rò rỉ thông tin mật. Tên hắn là Fajon.
Zero đã đột nhập vào nhà tù, nhưng có chuyện gì đó đã xảy ra. Tất cả lính gác trong nhà tù và ngay cả Fajon đều đã chết trước đó không lâu. Đột nhiên, đội phản ứng nhanh đột kích vào nhà tù, nhưng Zero đã thoát ra thành công. Trên đường về nhà, anh gặp một cựu quân nhân đang ăn xin. Zero cố lờ đi thì ông ta bắt đầu chửi rủa. Anh cố gắng khiến người quân nhân bình tĩnh bằng cách đưa cho ông ta xem chiếc huy chương nhằm chứng minh rằng anh cũng từng là quân nhân. Người quân nhân vội giật lấy tấm huy chương và tự nhận là của mình. Zero đã giật lại và rời đi ngay sau đó. Trở về nhà trọ, cô bé hàng xóm chạy đến và đưa cho anh một cuộn băng, nói rằng một người đàn ông lạ mặt với mái tóc quái dị đã nhờ cô bé phải đưa tận tay anh. Sau khi bật cuộn băng lên, Zero nhận ra đây là cuộn băng của tên người Nga mà anh đã gặp trong nhiệm vụ giải cứu ông tiến sĩ. Hắn đã qua nhà hàng xóm của Zero và giết tất cả họ. Hôm sau, Zero đến chỗ bác sĩ tâm lý, nhưng văn phòng đã đóng cửa. Trên đường về, một chiếc xe limo đậu lại. Khi bước lên xe, tên người Nga ngồi đợi sẵn và cả hai đã nói chuyện. Tên người Nga ngỏ ý muốn Zero gia nhập tổ chức của hắn, nhưng anh từ chối. Zero bị quăng ra khỏi xe và anh đã đuổi theo chiếc xe đến Studio 51. Vượt qua rất nhiều dàn vệ sĩ, Zero đã đối mặt với tên người Nga, nhưng cuộc chiến bị gián đoạn bởi một nữ kiếm khách tên là Snow, và cô ta cùng tên người Nga đã rời đi ngay sau đó. Tối hôm đó, trong giấc mơ, Zero đã gặp hai người đàn ông đeo mặt nạ. Họ nói những thứ khó hiểu, đồng thời hứa hẹn rằng 3 ngày sau, Zero sẽ gặp lại họ, và đến lúc đó anh phải lựa chọn giữa sống và chết. Zero trở lại chỗ của bác sĩ tâm lý và kể về hai người đàn ông đeo mặt nạ. Tại đây, Zero nhìn thấy hàng loạt những ảo giác xuất hiện và kết thúc ngay sau khi bác sĩ tiêm thuốc vào người anh, đồng thời đưa cho anh tài liệu về nhiệm vụ sát thủ tiếp theo. Mục tiêu ở nhiệm vụ lần này là Omar Al-Wassim, CEO của công ty Neotech và là cố vấn quân đội của chính quyền thành phố New Mecca. Nhưng lần này, do một lý do nào đó khiến mọi việc không theo dự tính của Zero, anh đã bị bắt. Khi tỉnh lại, trước mặt anh là tên người Nga. Hắn giết Zero ngay lập tức, nhưng với sức mạnh điều khiển thời gian, Zero đã trở lại và cứ mỗi lần tên người Nga giết anh lại quay ngược thời gian và tìm được nhiều thông tin hơn. Zero biết được rằng gã người Nga này tên là Vi, và thứ thuốc giúp anh có sức mạnh được gọi là Chronos. Vòng xoay thời gian liên tục của Zero cho anh nhiều thông tin về Vi đến mức từng lời nói của anh đều khiến hắn ta tức giận và vô tình bắn chết Al-Wassim. Bó tay trước khả năng của Zero, Vi yêu cầu Mr. Kissifay giết anh rồi rời đi. Cơ hội đến, Zero thoát khỏi dây chói, giết hai tên cận vệ, lấy lại thanh kiếm và hạ gục Mr. Kissifay. Bên ngoài, Vi đang nói chuyện với Snow, giải thích về sự cố giết chết Al-Wassim. Snow rời đi và ngay lập tức, Zero xuất hiện đuổi theo Vi bằng xe máy. Cuối cùng thì Zero cũng hạ gục được Vi, nhưng ngay cả khi trong tình trạng nguy kịch, hắn vẫn rất ngoan cố. Một giọng nói phát lên và trong khoảnh khắc, một bóng đen lướt qua, chém một bên tay của Vi. Một thanh niên tóc vàng cầm kiếm xuất hiện, tự nhận mình là The Dragon chính hiệu. Thanh niên này cũng chém mất tay còn lại của Vi và đè hắn đi. Tối đó, Zero ghé qua quán rượu và anh đã có một cuộc nói chuyện rất vui với những người quân nhân tại đây. Trở về nhà trọ trong tình trạng say xỉn, Zero nhìn thấy cô bé hàng xóm đang đứng ngoài hành lang. Cô bé cố nói với anh điều gì đó nhưng do quá say nên anh đã bỏ qua. Sáng hôm sau, cô bé hàng xóm gõ cửa rất sớm. Họ nói về chuyện đã xảy ra tối qua. Trở lại với bác sĩ tâm lý, ông ta tỏ vẻ rất giận dữ vì những hỗn loạn mà Zero đã gây ra trong nhiệm vụ hôm qua. Bác sĩ tiêm thuốc cho anh và yêu cầu anh truy lùng đồng thời tiêu diệt The Dragon. Hắn ta được nhìn thấy lần cuối tại một casino ở phố người Hoa. Tiến vào casino, Zero bắt gặp The Dragon đang nói chuyện với một sát thủ lạ mặt, mặc một bộ đồng phục đặc biệt và đeo khăn che mặt. Cô ta chặn đường Zero. Cả hai đã đánh nhau, nhưng Zero không thể hạ cô ta. Nữ sát thủ bỏ trốn. Zero đuổi theo và tuy đã vượt qua rất nhiều cảnh sát, nhưng kết quả là anh bị bao vây. Trong khoảnh khắc sinh tử, một giọng nói cất lên. Hai kẻ đeo mặt nạ quái dị xuất hiện. Họ bắt Zero phải lựa chọn giữa sống và chết. Zero đã chọn sự sống, chấp thuận với lựa chọn. Hai kẻ quái dị phủi tay và tất cả cảnh sát xung quanh đột nhiên lăn là chết. Trở về căn hộ, Zero thấy mọi thứ được dọn dẹp gọn gàng. Anh cùng cô bé hàng xóm đi thuê một bộ phim để xem. Anh còn thấy một cuộn băng lạ được đặt trong bếp. Khi mở nó lên thì đây là đoạn băng ghi lại toàn bộ những việc đã xảy ra tại nhà tù nơi anh nhận nhiệm vụ đi giết Fajon. The Dragon đã đến trước, tra hỏi và giết Fajon trước khi Zero đến. Trong cuộc nói chuyện giữa The Dragon và Fajon, anh đã nhận thấy một cái tên mới là Leon von Alvenslin, người chế tạo ra Chronos và là chìa khóa có thể làm sáng tỏ quá khứ của Zero. Hôm sau, trước khi vào văn phòng của bác sĩ tâm lý, Zero đã nhận được một cuộc gọi nặc danh cho anh biết vị trí của Leon tại một cơ sở chế biến. Đột kích vào cơ sở này, anh được gặp Leon thông qua màn hình chiếu. Ông ta nói rằng cơ sở chế biến này từng là nơi huấn luyện cho dự án Dune. Đây là dự án nhằm tạo ra các siêu chiến binh bằng việc bơm hóa chất Chronos cho những đứa trẻ mồ côi và huấn luyện chúng thành các sát thủ bậc thầy.
Zero đã vượt qua bài huấn luyện và biết được rằng anh là một Gamma Null. Leon nhận định rằng dự án Null và hóa chất Kronos là một thất bại và cần được loại bỏ. Leon đã phá hủy toàn bộ số hóa chất Kronos và yêu cầu Zero rời đi. Tiến sâu vào trong khu nghiên cứu, Zero vào được một căn phòng bí mật. Tại đó, anh tìm thấy một đàn ghi âm và một buồng ướp lạnh. Khi mở căn buồng ra thì Leon bước ra, nhưng ngay lập tức ông ta bị già đi và tan biến. Zero trở về khu nhà trọ. Anh cùng cô bé hàng xóm đã có cuộc nói chuyện trên sân thượng của tòa nhà. Họ nói về tương lai, rằng khi mọi chuyện kết thúc, họ sẽ rời khỏi New Mecha và hướng đến một nơi nào đó yên bình hơn. Zero cầm chiếc huy chương trên tay rồi ném đi vì lúc này cô bé hàng xóm đã trở thành người giúp anh luôn nhớ rằng cho dù có là một bậc thầy sát thủ máu lạnh, anh vẫn có một trái tim và hy vọng về một tương lai yên bình. Sáng hôm sau, trở lại với bác sĩ tâm lý, Zero chủ động đặt ra những câu hỏi về Leon, dự án Null và hóa chất Kronos. Sau cuộc nói chuyện, bác sĩ tiêm thuốc cho anh và đưa anh tập tài liệu về nhiệm vụ tiếp theo. Nhiệm vụ lần này có vẻ đơn giản: đột nhập vào trung tâm nghiên cứu, giết và hủy tất cả mọi thứ bên trong căn hầm bí mật của Awasim tại đó, vượt qua lính gác và đi đến căn hầm an toàn. Zero thấy nữ sát thủ đang đứng đợi sẵn. Cô ta nói rằng mình cũng là một Null còn sót lại từ thời chiến tranh, nhận công việc sát thủ cho Awasim và đổi lại ông ta sẽ cung cấp cho cô hóa chất Kronos. Còn bộ quần áo cô đang mặc là đồng phục cơ bản của các chiến binh Null. Cả hai đã đánh nhau trong trận chiến. Zero đã giết cô ta rất nhiều lần và ngược lại anh cũng chết rất nhiều lần. Nhưng vì cả hai đều là Null nên trận chiến chỉ kết thúc khi một trong hai đầu hàng, và cuối cùng thì nữ sát thủ đã đầu hàng. Zero lấy đầu cô ta và mở cửa căn hầm bí mật. Bên trong căn hầm là một người phụ nữ đang ôm hai đứa trẻ. Theo nhiệm vụ được giao, đáng lẽ anh phải giết họ, nhưng vì một lý do nào đó khiến anh không làm thế. Nhiệm vụ thất bại, Zero trở lại văn phòng của bác sĩ tâm lý. Ông ta lúc này hoảng loạn và tức giận về sự bất tuân của Zero, và trong cuộc cãi vã họ đánh nhau. Bác sĩ tâm lý tự tìm hóa chất cho bản thân và trở nên có sức mạnh. Ông ta tạo ra vô số ảo giác để áp đảo Zero, nhưng anh đã quay ngược thời gian để giết tay bác sĩ trước khi ông ta kịp tìm hóa chất. Hướng về bàn làm việc của bác sĩ, Zero còn nhận ra trong tài liệu nhiệm vụ sát thủ tiếp theo, mục tiêu bị săn lùng chính là anh. Trở lại nhà trọ, Zero thấy bà chủ nhà và hai viên cảnh sát đang nói chuyện với nhau. Một vụ đột nhập đã xảy ra. Bên trong căn hộ của Zero, mọi thứ đều lộn xộn. Có vẻ như kẻ đột nhập này muốn tìm thứ gì đó. Anh tìm được mảnh giấy với dòng chữ màn đối màn. Zero chợt nhớ đến cô bé hàng xóm. Anh chạy ra ngoài hỏi thăm thì bà chủ nhà khẳng định rằng không hề có bất cứ đứa trẻ nào sống tại nhà trọ này. Những viên cảnh sát yêu cầu Zero về đồn để hỏi thêm thông tin, nhưng anh từ chối và chạy trốn. Mọi thứ mờ dần, chuyển đến khung cảnh của một căn nhà gỗ và một đứa trẻ đang chơi đùa với món đồ chơi khủng long xanh. Đột nhiên, một tiến sĩ chạy vào cùng với một người mang đồng phục Null. Ông tiến sĩ chưa kịp nói gì thì đã bị bắn chết. Chiến binh Null bắt đầu đến chỗ cỗ máy và phá hủy nó, đồng thời cầm theo món đồ chơi. Bước ra ngoài, người này cởi mũ kính ra thì mới nhận ra đây chính là Zero. Anh đến tập hợp với The Dragon và cả hai rời đi. Khung cảnh một ngôi làng bị cháy hiện ra cùng dòng chữ Katana Zero. Một lúc sau, khung cảnh đen tối xuất hiện. Snow đang nói chuyện với một người đàn ông bí ẩn. Cô ta thông báo về cái chết của Vi. Người đàn ông bí ẩn này nói rằng sẽ nhanh chóng khởi động cuộc chiến với các nhà cầm quyền tại New Mecha. Và đó là tóm tắt toàn bộ nội dung của Katana Zero. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích cốt truyện của trò chơi. Sau khi tập hợp các thông tin, ta nhận ra bối cảnh câu chuyện Katana Zero xảy ra 7 năm sau sự kiện Cromark War. Đây là cuộc chiến giữa một giống loài được gọi là Cromark với chính quyền thành phố New Mecha. Chữ Cromark có thể là viết tắt của Cro-Magnon, thuật ngữ dùng để chỉ giống người hiện đại đầu tiên trong Katana Zero. Cromark có thể là chỉ một nhóm những con người mang tư tưởng xưa cũ, và tư tưởng này xung đột với giống loài hiện tại, gây nên cuộc chiến Cromark War. Trong cuộc chiến này, những nhà cầm quyền New Mecha đã mở một dự án tối mật dưới sự hỗ trợ, chỉ đạo và nghiên cứu của tỷ phú George Rowe, cố vấn Omar Awasim và tiến sĩ Leon von Advexplen đã tạo ra hóa chất Kronos và từ đó tạo ra các siêu chiến binh Null. Không may, dự án Null đã bị lộ cho giới truyền thông. Các thông tin tối mật về những vụ ám sát và hành quyết dần được phơi bày. Các nhà cầm quyền đã quyết định chối bỏ sự tồn tại, đồng thời thủ tiêu tất cả các chiến binh Null, đổ tất cả tội lỗi lên đầu họ và đưa chính chị già Pha Doanh ngồi tù để thế thân. Mọi chuyện kết thúc và New Mecha yên bình trở lại. Trong trò chơi, chúng ta sẽ biết New Mecha được chia làm 3 quận. Ở quận 3 là nơi Zero sinh sống, đồng thời cũng là quận nghèo nhất trong thành phố. Trong cuộc nói chuyện với cô bé hàng xóm trên mái nhà, ta sẽ thấy New Mecha có vẻ là một thành phố hình tròn được bao bọc bởi một dãy núi. Nên theo giả thuyết của mình, New Mecha sẽ chia quận theo hình tròn, có nghĩa là quận 3 là vòng bên ngoài, rồi đến quận 2 và trung tâm thành phố là quận 1. Bây giờ ta sẽ phân tích đến hóa chất Kronos. Chúng ta đều biết nó giúp người sử dụng có sức mạnh điều khiển thời gian
và ngay cả tên Kronos theo tiếng Hy Lạp cổ cũng là tên của vị thần thời gian trong Hy Lạp cổ đại. Theo như trò chơi, tất cả chiến binh Nul đều có thứ hóa chất này trong người và cần nó để duy trì sự ổn định của nhận thức về thời gian. Một Nul nếu có quá ít Kronos trong người sẽ dẫn đến tình trạng nhận thức thời gian chậm dần, mọi thứ trở nên dài hơn và lặp lại liên tục cho đến khi nhận thức thời gian dừng lại hoàn toàn. Đó là lúc Nul mắc kẹt trong chính tiềm thức của họ. Trong trò chơi, khi chúng ta điều khiển Zero thì đó chính là lúc chúng ta đang ở trong tiềm thức của Zero. Anh ta đang nhìn trước tương lai và lên kế hoạch. Mỗi khi kế hoạch ổn thỏa thì bạn sẽ thấy dòng chữ Z is work hiện lên. Đã có một đoạn Zero bị kẹt trong chính tiềm thức của mình. Anh nhìn thấy những khung cảnh lặp đi lặp lại liên tục, nhưng nhờ thuốc của bác sĩ tâm lý anh mới có thể duy trì và thực hiện nhiệm vụ. Một Nul nếu có đầy đủ Kronos sẽ có khả năng thay đổi vận mệnh và dường như bất tử, giống như Zero khi bị Vi bắt. Anh ta luôn có thể làm lại mỗi khi bị giết, và thông tin thu thập được thì không hề bị mất đi. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích các chiến binh Nul. Theo lời của tiến sĩ Leon, Nul được chia làm 3 loại: Alpha Nul, Beta Nul và Gamma Nul. Trong đó, Zero và The Dragon là Gamma Nul, có khả năng sinh tồn cực cao. No cũng có khả năng là Gamma Nul, do cô ta có kỹ thuật lướt khá giống với The Dragon. Và cuối cùng là nữ sát thủ, có thể là Beta Nul. Và khi hai Nul đánh nhau, đó không phải là cuộc chiến ở thế giới thực, mà là cuộc chiến ở trong tiềm thức. Bởi vì mỗi khi một trong hai người chết đi, người đó đều có thể làm lại. Theo như đoạn cutscene cuối, ta sẽ thấy Zero và The Dragon biết nhau. Nhưng khi Zero phá cửa chen ngang cuộc nói chuyện của The Dragon và nữ sát thủ, có vẻ cả hai không hề có ký ức gì về nhau. Nên mình có giả thuyết rằng có lẽ tất cả chiến binh Nul đều bị mất trí nhớ bởi một sự kiện nào đó. Còn một tình tiết có lẽ bạn đang thắc mắc là tại sao khi Leon bước ra khỏi buồng đông lạnh, ông ta lão hóa và chết ngay lập tức. Thực ra đây chính là manh mối về cách tạo ra hóa chất Kronos. Leon sử dụng thời gian tuổi thọ của chính mình để chiết xuất ra Kronos, và tại sao ông ta lại tự ướp lạnh chính mình vào buồng đông lạnh? Rất đơn giản, vì ông ta muốn kéo dài vô tận tuổi thọ của chính mình và từ đó có thể chiết xuất Kronos một cách không giới hạn. Bây giờ ta sẽ phân tích đến những nhân vật phức tạp hơn. Đầu tiên sẽ là cô bé hàng xóm. Ở đoạn cuối khi bà chủ nhà xác định không hề có bé gái nào sống trong tòa nhà, điều này đã làm chúng ta đặt ra suy nghĩ rằng có lẽ nào cô bé hàng xóm chỉ là nhân vật được tạo ra bởi sự tưởng tượng của Zero. Nhưng dựa vào các tình tiết thì mình tin rằng cô bé hàng xóm này có thật. Manh mối chính là cuộn băng mà Vi đã đưa cho cô bé. Và nếu cô bé là một nhân vật tưởng tượng thì chắc chắn điều này không thể xảy ra. Nhưng nhà phát triển lại cho chúng ta thêm một thông tin trong cuộc nói chuyện ở tầng thường. Cô bé này biết về những kẻ đeo mặt nạ. Một manh mối khác là mảnh giấy uy hiếp trên tường nhà Zero với dòng chữ mạng đổi mạng. Nếu cô bé là nhân vật tưởng tượng thì tờ giấy này không ở đây. Dựa vào những phân tích thì khả năng Zero đã bị theo dõi từ trước và cô bé hàng xóm bị bắt để uy hiếp Zero. Rất có thể kẻ đứng sau vụ bắt cóc này chính là tổ chức đã thuê Zero trước đó, vì chỉ có họ mới biết được Zero ở đâu. Còn một giả thuyết khác rằng cô bé hàng xóm này rất có thể là con của bác sĩ tâm lý, bởi ngay cái đêm mà cô bé bị bắt, bác sĩ tâm lý cũng không liên lạc được với người con gái của mình. Cuối cùng là hai kẻ đeo mặt nạ quái dị. Tên đeo mặt nạ bạc là nghiệt ngã, còn tên đeo mặt nạ vàng là hai kịch. Trong trò chơi, hai tên này luôn đi chung với nhau và lâu lâu lại xuất hiện ở một góc nào đó, sử dụng những ngôn từ rất dị. Chúng luôn nói những thứ cao siêu về sự sống và cái chết. Ban đầu thì chúng ta hoàn toàn tin rằng hai tên này là sản phẩm trong trí tưởng tượng của Zero, nhưng sau cú vẫy tay giết toàn bộ đội cảnh sát, có vẻ như hai tên này là thật. Trong cuộc chiến với bác sĩ tâm lý, chính ông ta đã nói rằng Kronos không phải là thứ thuốc duy nhất được tạo ra trong chiến tranh, rồi tự tiêm cho mình hai mẫu thuốc lạ và tạo ra các ảo ảnh để chiến đấu với Zero. Có thể hai kẻ đeo mặt nạ cũng sở hữu loại hóa chất mới này, khiến chúng có thể xâm nhập và thao túng tâm trí của tất cả mọi người, đồng thời gây ra cái chết tức thì cho toàn bộ đội cảnh sát. Trong cuộn băng cuối của trò chơi, ta sẽ vào được một căn hầm nơi trưng bày những thanh kiếm được giấu trong các màn chơi. Cuối hành lang, ta sẽ thấy một căn hầm, và theo giả thuyết của mình, căn hầm này sẽ là khởi đầu câu chuyện trong bản DLC sắp ra mắt của Katana Zero. Và đó là giả thuyết của phân tích game về cốt truyện đằng sau tựa game Katana Zero. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay bên dưới nhé. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.